Mấy chỗ lục đảo hả? Bên kia nữa. Trái kìa, bên kia kìa. Bên kia nữa kìa. Mấy chỗ luôn kìa. Đường liên quanh. Nó không có lấy nét kìa. Wow, trời trời. Quá trời đẹp. Đây là khu vực sân bay. Đây vẫn đẹp chứ. Vẫn ngập trời thôi. Đẹp quá ha. Kia cũng có nữa kìa. Thấy này nhỏ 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 chút xíu. Nhiều điều. Nó bắn ngập trời, bắn quá trời bắn luôn. Khả năng bắn này là bắn dữ dội luôn. Đẹp quá.
Nhiều kiểu quá à. Có đã. Đẹp quá. Đúng không? Ồ, anh kia cũng đẹp chưa kìa. Cao rồi ha. Ồ, cái đứa nào mà bay ở trên trời thấy á. Rồi lấy khả năng là bay. Bay chụp ở trên lên mới đẹp, ở trên xuống mới đẹp. Mà bữa nay cái nó tầm cao tôi nghĩ nó không được cao như hôm bữa nha. Mà vậy được rồi. Vẫn cao hơn luôn á, nhớ bữa mà 10 giờ mình coi á. Quá trời luôn, mình thấy rất rõ luôn cả. Chỗ kia bắn cũng cán ghê đó. Chỉ mua nhiều tiền. Nó bắn một trái Sau đó sợ. là ở đâu? 12. Hướng sân bay phải không? Đó, chỗ đó bắn hình nãy giờ chỗ đó bắn kém. Về góc kia 30 điểm. Này góc bên này có nằm ở phố nhà quận 7, quận 4. Còn đây là hoành tráng nhất trên giữa. Wow, trời. Giờ con cũng chồng đi chợ quay không? Tối lát con. Cái điểm này bên kia là cho thấy hoành tráng nhất á. Chắc là nó rõ nhất của mấy kia bị che. Mình thấy rõ. Ngập trời luôn.
lên đỏ. 90 giây nữa. Đã tắt hả? Còn 90 giây hết bắn với bom, không biết nó trụ nổi không. Hồi nãy còn 44%. Không chuẩn bị gì hết. Đây bây giờ nhắc chậm ông nhắc được không? Đó rồi đó. 60 giây nữa. Nổ. Nó chuẩn bị lên mấy cái cao cao nè. Đó rồi đó. Ở trong nghe âm thanh bụp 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 nè. Đó. Còn 20 giây nữa. Gắn lên, gắn lên. Đó, nó đang lên quá trời luôn kìa. Đó, bùng nổ. Còn 10 giây nữa. Đó rồi. Lớn rồi đâu. Đó rồi đó. Cái điện bên kia bấm khí tế liền. Nè, bum bum nè. Rồi, 15 Vậy giây thấy rồi. tầm cao nó hết rồi. 15 phút rồi. An toàn rồi, an toàn rồi. Cái điểm tầm cao cho biết tích cô kia hết rồi. Còn bên kia nó thấp nè. Trời bên kia cái thế chưa kìa. Đó. Cái điểm đó là bây giờ vậy là bắn cao nhất á. Trong những cái đám tầm thấp á. Biết phải thung đất hơn nữa. Đó rồi. Đó rồi. Để lên quay cái hết. Đó là kia còn kìa. Đó. Mình cái nghĩ nè. Wow. Rồi hết rồi đó. Cái kia chắc bên mé bên 2 quá ha. Trời ơi, 16 phút.